Chuyện là hôm nay mình xuống cái khu sản xuất thì thấy mấy anh làm cái gì mà nó lạ quá. Chân thì đạp cái gì vàng vàng, xong rồi thoa thoa vuốt vuốt, thật là khó hiểu. Sau khi hỏi các anh ở đây thì mình mới biết, thì ra là mình đang làm bạc dây để cho vào cái bộ dàn cầu của máy bơm đặt ở dưới nước. Bộ bật dây này nó chạy có thể là đã được 3 năm á. Thì các bộ láp dàn cầu bên mình sẽ cho làm từ bạc dây hoặc là bạc nhựa, chứ không làm bạc lòng em, để cho tuổi thọ của bộ láp bền hơn. Và các đầu bơm nước được làm bằng chất liệu inox 304, độ bền cao, phù hợp bơm ở những môi trường có tính ăn mòn rỉ sét cao. Và đặc biệt dòng bơm nước bên mình tạo ra nhằm để phục vụ các nhu cầu bơm cấp nước liên tục, bơm mọi lúc mọi nơi.